Sáng hôm nay trên đường mới có một đám cưới rước dâu về thôn xóm khác. Cô dâu áo hồng khăn tía chàng rể xinh xinh ôm chặt chiếc khai trầu. Hỡi cô em gái cùng thôn sao dội ra lấy chồng, bỏ lại vườn cao còn non trái với mây luống trầu chưa được khai mương. Vườn nhà em nhờ anh qua làm thế, em có chồng là theo lệnh của mẹ cha. Em lấy chồng giàu cả xóm mừng vui, chỉ còn lại mình tôi ngẩn ngơ buồn ba. Phải chăng ba đồng một mớ trầu cay? Sao anh không hỏi những ngày còn không? Bây giờ em đã có chồng, như chim vào lòng như cá cắn câu. Cá cắn câu biết đâu mà gỡ, chim vào lòng biết vỡ nào sao. Rộn ràng cả làng trên xóm dưới, bà con hai họ tiễn đưa em dày đặt bên lùi ở tre làng. Lũ lượt trên cánh đồng xanh hàng lại nối hàng, con gái lấy chồng lứa mùa gió bấc, con trai lấy vợ lúc ruộng vừa xong. Bây giờ lúa trổ đồng đồng, em đã theo chồng anh chẳng còn ai. Mấy năm đợi có một chồng xóm dưới, bỏ anh trai láng giềng tát nước ở đồng sâu. Đồng sâu tát nước thì lâu, để nhìn đám cưới rước dâu đi về. Đám cưới ở trên đường quê, cao thêm xanh nụ trầu kia thêm nồng. Hai xóm cách một con sông, đưa dâu qua đó chắc không quay về. Em về chồng cũng theo về, có chồng có vợ dễ bề nói năng. Tháng giêng lúa chín đầy sân, thương em thì đã lỡ duyên lâu rồi.
vào đường yêu một lầm hai lờ. Chợt hiểu ra sổ hận chi riêng mình. Anh hỡi về đi đừng quánh mặt lại nhìn, tại tôi ngu dại nên yêu lầm thương lờ, nên khổ nên sầu còn sáng đưa chiều đông, tiếng hẹn câu hò như mực sông hương. Tại tôi ngu khờ nên tính họ tùy chung, tại tôi dại dột nên bây giờ chịu khổ. Không nợ không duyên thôi đành lối hẹn thề. Kẻ buồn bã quay đi người mắt lệ đầm đìa, đôi ngã chia ly ai cũng khổ, còn trách hờn cho cái đắng giao chi. Tình chúng mình chỉ còn lại phút giây, em hãy nói hết những lời tâm sự, rồi mai đây đường đời chia đôi ngả, muốn tao cùng nào được đâu em. Trên mắt em mai mốt đầy xa cách rồi, tình ta đôi ngả cách lơ nhăng, biết ai lo thì giờ đấy em ơi. Đừng hờn đừng trách nữa, hãy đến đây anh lau giọng nước mắt rồi nói nhau nghe lời ly biệt sau cùng. Rồi mai đây tâm cá mệt mùng, anh nói là anh mãi mãi yêu em, lời chân thật buổi đầu như phút cuối, phải xa nhau là trời cao đại đó, chớ nào phải đâu anh giả dối phụ phàng. Về đi đừng nói nữa, chia tay tôi không nghe lời cha mẹ, chia tay tôi mù quáng
gì yêu. Tưởng cuộc đời như gấm vợt qua theo, tưởng rằng ai cũng một lòng chung thủy, nên nhắm mắt tin lời ngậm đắng nuốt cay. Anh đã bảo không bao giờ giống phụ, không bao giờ anh giả dối cùng em. Tôi quá tin lời ai hứa, nên dâng trọn tấm lòng cô gái đang xuân. Đến nay mới biết yêu lầm thì đã muốn màng, đành chịu vậy thôi. Tôi nghe hết rồi, tôi cũng biết hết rồi, đừng nói gì nữa hết. Tôi đang khóc đây nè. Không hay sao? Mà nước mắt của tôi bây giờ còn có nghĩa lý gì? Có ăn nhầm gì thế nữa đâu. Khóc nữa đi, tôi mỗi giọt nước mắt rơi là rơi một phần nào buồn tôi. Mày ngắn gọn cho nó mau. Nhưng thôi Lan ơi, em hãy quên đi cho nhớ, làm chi cây con người phan bôi. Bao nhiêu tiếng yêu thương còn ngậm gian trong gió, ân nghĩa nặng quằn vai mà đã dội dông tình. Lan ơi, tôi không biết nói làm sao cho em hiểu được lòng mình. Trong khi đối với Lan tôi là người bạc nghĩa, đối với bác bên nhà tôi là một kẻ dông ân. Cảm ơn con nghĩa còn dính ở kẻ răng, tiếng nhớ lời thương còn vang trong hơi thở. Trời ơi, tôi là kẻ ngu si thờ dại, đã làm tan nát lòng tôi và gây khổ lý cho bao người. Tôi nè, tôi mới ngu với người ta đâu có ngu có dài. Người ta ngu sao người ta biết kiếm dơ dạo dơ dôi, biết chọn cho mình một tương lai sáng sủa tốt tươi. Còn tôi coi như cả cuộc đời đã gửi trao, nên cả ngày thui thủi chịu lo chuyện nhà sang danh hàng gia chờ, mà mắt không dám nhìn một chàng trai, tay không dám nghe một lời nói ngọt ngào. Sang ở bên nhà lo cho cha tật như chiều sáng bên đây hầu mẹ miếng trầu. Ngày ngày tôi bấm đốt ngón tay xin từng giờ chờ đợi, mong buổi nắng nhẹ sợ lúc mưa xa. Nhưng từ nay thì hết sợ lá bàn rơi, tôi mong con ve sầu trên cành me cao vọng. Có ai về nữa đâu mà tôi chờ tôi đợi, rồi ra đứng ngó mong rồi hờn vẫn còn đòi. Lan, những lời em nói như kim châm muối sát, biết là tôi khổ tới mức nào không Lan? Bác ở bên nhà cũng đã hiểu và tha thứ cho tôi. Xin em đừng hờn, đừng trách nữa nghe Lan. Không, tôi đâu có giận, có hờn, có trách móc ai đâu. Không còn bao lâu nữa là tôi bữa đón dâu, có vợ rồi tử tế với người ta, vì người con gái một lần gian dở là cả đời sầu khổ. Không biết
Rồi bữa đó tôi có sang bên này phụ giúp một tay. Tôi ngồi ở bên nhà rồi tôi khóc, khóc mừng cho người ta trăm năm hạnh phúc, hay khóc cho tôi sợ duyên phận bé vàng. Nước đã theo dòng sang biển đông ta nghe, mà đám lục bình còn trôi dạt nơi đâu. Đâu có ai mang con sáo qua sông để cho con sáo sổ lòng bay xa. Thưa sư mẫu, lên sân ba vợ con đã ba năm chung sống cho công tử.
ngày ơi nếu chốn dương gian mình đôi đường ngăn trở, thì nơi suối vàng anh chờ sẵn đó, em hãy nhanh chân mình tái hồ y tương phong. Nếu sông đây mà xa cách muôn trùng, mỗi kẻ một nơi quạnh nhìn không thấy bóng, uống nước chung một dòng mà dời dời mù xa, thì cuộc sống này nào có nghĩa gì đâu. Trước đã sanh ly thì giờ tử biệt. Anh đài ơi phúc lâm chung, không có em vuốt mắt, không có em tiễn đưa cho vẹn nghĩa trọn tình. Lương tâm em hãy về thưa lại với tiểu thơ, dầu ai có giống thề trước ta thì ta không bao giờ lỗi hẹn. Duyên trăm năm thôi đã đành đứt đoạn, thì còn có nghĩa gì một kiếp phù sinh. Cậu ơi xin cậu đừng tuyệt vọng, biết đâu rồi duyên ngoại sẽ hồi tâm. Cậu với chút tiểu thơ tình cũ nói lại như xưa tư cũ. Ôi đất trời như u ám, máu của ai ướt đậm cả khăn hồng. Cậu ơi xin cậu gượng tình duyên tình, dù có trai nhà xin đừng qua buồn dầu. Cậu chết rồi tứ cũ sống với ai, mờ mờ ảo ảo xa xa. Nghe gió thép mưa gào như ai khóc ai than. Ta sắp đi xa mà không gặp anh đài trong giây phút sau cùng, cho lòng bất dân dương. Cậu ơi gượng tình đi cậu ơi, cậu đừng dội bỏ cuộc đời để cho mọi người còn lại khóc nhớ thương. Tiểu thư ơi công tử đã ơi ơi lỡ tình một hồi
rồi một ngày mai ta sẽ gặp lại nhau cùng chung một năm mùa. Rồi hai nhớ hình hài ba phước sống mình để nhớ lại ngày nào sóc bơm bo còn mịt mù trong khói lửa, người bơm bo sống giữa căm hờn. Các anh đã dừng lại tập liều tránh trong đổ nát điều tàn, nghe vang vọng tiếng dài khuya gõ nhịp mỉm cười rồi dội dã bước nhanh nữa. Chén rượu cần em mang đến mời anh, tiệc đơn sơ nhưng tình nghĩa đậm đà. Kể từ ngày anh đi chiến đấu miền xa, tính đến nay đã bốn mùa lá đổ. Bác nước và hát anh nghe cùng hát
năm nào bạn hùng ca anh đã dạy các em khi tạm dừng bước trên đường chiến đấu mong anh khúc nẻo chuông dài theo những nhịp dài gian dòng núi rừng xa cái chờ có hồi nào và bao nhiêu tuổi mà ai cũng bảo rằng giờ mới quen ở nơi đó tôi có một người thương cứ chiều chiều nàng ra bờ sông giặt áo ra bờ sông dưới hẹn đứa tôi mang áo phơi cho anh nhìn mà tin em mong người ơi sao nước trôi xuôi dòng sông lững lờ câu cầu nhờ người sẽ duyên tình ta em chớ lên lo buồn anh sẽ thưa cùng mẹ cha duyên chúng ta muôn đời như nước trên dòng đầy sáu năm rồi mà chưa thằng chồng thằng vợ cha thì gật đầu mẹ lại quay ngang rồi bảo thằng Tâm cái tính nó cọc cằn sợ sau này có hồng bị nó ăn hiếp nên bà cứ dùng dằn chữa chịu cho hai đứa cùng nhau kết nghĩa châu cần làng xóm bàn tới bàn lui anh buồn thiệt là buồn từ cái bữa nhà ấm qua giam hồi thấy mẹ lắc đầu áo ở bờ sông hôm có lệnh tàu quân sao anh không cho em biết anh lại sợ cái lắc đầu và một tiếng không rồi mình cứ ngó mong nói chuyện lòng vòng chỉ gợi buồn cho người đi kẻ vợ chạy xuống Long Xuyên rồi lên Châu Đốc nhìn những chỗ tiệm quân sắc pháo còn rải rác mà bóng người thương chẳng biết đâu tìm những bữa nhớ anh em già đò đi chờ rồi ghé nhà thăm hai bác cho đỡ buồn nghe bác nói thằng Tâm thơ nào cũng nhắc hỏi có hồng có chồng ở đâu chưa đọc thơ anh em mừng muốn khóc và không biết chừng nào mình mới được gần nhau bên sông xưa lững lờ con nước lớn em đợi anh về sẽ giặt áo ở bờ sông vẫn nhớ em dù mình chưa hẹn anh sửa cái tấn cọc cằn
đàn mẹ quý em yêu. Đêm qua phà Cần Thơ nhìn con nước lớn, có dòng nước nào về chợ mới về thăm em. Nhìn theo trông thấy chiếc áo ngàn phơi, dòng sông chợ mới người ơi, thương nhớ nhau hoài dù chưa hẹn trầu cao. Rồi gặp anh hai ảnh bảo, giờ là thương si, tánh nết hiền lành, được đồng đội thương dân quê. Nghe nói chưa tròn câu, chiếc quái trầu trên tay ngừng lại. Nhìn vào đôi mắt em, mẹ sung sướng tươi cười. Nhờ đi bộ đội đó mà thằng Tâm nay đã nên người. Nếu nó chưa có nơi nào danh nghĩa, đợi khi nó về mẹ sẽ làm đám cho tụi con. Em vội chạy ra sau, hai bàn tay ôm mặt, nước mắt thương chờ chạy mãi giữa lòng son. Chờ mới đón anh đón người còn buồn không anh, sao chẳng thấy anh về. Tuy có buồn nhưng anh không dám dằn, bởi cha mẹ nào cũng vì hạnh phúc của con. Lỡ một lần xe duyên nếu không phải bên, là trọn đời chỉ chung khổ mà thôi. Anh chưa về vì quê hương không còn bóng dập, chờ nhớ em nhiều nhớ chợ mới thủy chung. Nhớ mẹ hiền lành nhưng lòng khẳng khái, nhớ bên sông suối giặt áo buổi trưa hè. Tết này em sẽ ra thăm anh ngoài ấy, mẹ đã bằng lòng, em không còn sợ mất anh. Hơn 50 năm chợ Bình Dân là chợ mới, chỉ 6 năm chờ có lâu lắm không? Dình quyết bớ lương huynh chậm bước đợi anh đài. Đã tê ước cùng nhau sau không nắng đợi chờ, qua ở đi sớm chắc vẫn còn xe thăm, liệu ở khổ lư đình chưa kém màu. Vậy mà ngàn đời em sẽ dính biệt lương huynh, lương huynh ơi có nhớ chăng lời ước hẹn. Theo có chứ từng vui chung năm một, giờ người đi kẻ ở giả sao đành.
thấy anh sao vội bước, không đợi em theo cùng cho trọn nguyện ước ngày xưa. Muốn vui lòng cha mẹ em chấp nhận cuộc chu vi, nhưng lòng đã dặn lòng không bao giờ phụ ước. Ngờ đâu anh vội vàng nhắm mắt để anh đại không bài giải được nữa. Sống mình cách biệt, cõi hư vô.